Thế giới hôm nay xin chào các bạn. Cho mình hỏi, bạn đã đi Vũng Tàu lần nào chưa? Hãy comment cho mọi người biết nhé. Từ lâu, Vũng Tàu được xem là một trong những địa điểm du lịch nổi tiếng khi sở hữu vẻ đẹp trữ tình cùng nhiều địa điểm sống ảo thần thánh. Bên dưới là biển xanh, bên trên là núi lớn, núi nhỏ. Đến đây, bạn không chỉ được tắm biển, ngắm bình minh và hoàng hôn, mà còn được thưởng thức nền ẩm thực đặc sắc. Ngoài những điều này, Vũng Tàu còn rất nhiều thứ độc lạ. Cho dù các bạn đã đến nhiều lần, nhưng chưa chắc biết. Muốn biết những thứ đó là gì? Các bạn hãy cùng Thế giới hôm nay bắt đầu hành trình khám phá những thứ độc lạ ở Vũng Tàu trong video này nhé. Kem đi, kem đi. Kem cả nhà ơi. Rồi, anh mua mấy cây? Mua 3 cây. Đi 5 người mà mua có 3 cây. Ai ăn ai nhịn? Vợ anh nấu không ăn. Vợ anh không ăn thì anh phải ăn cho vợ anh chứ. Em chỉ mới bán đắt chứ anh làm gì em bán ế sao? Trời ơi, đi 5 người mà mua có 3 cây. 15. Rửa xe ô tô ở Vũng Tàu. Ở Vũng Tàu, xe ô tô luôn bóng mới, mặc dù không phải là xe mới mua. Một phần lý do là vì họ thường xuyên đi rửa xe, nhất là mấy anh nam. Các bạn có biết vì sao không? Bởi ở vùng đất phát triển du lịch biển này, có một dịch vụ rửa xe khá độc đáo. Đó là nữ nhân viên của tiệm mặc bikini để rửa xe. Đúng phong cách xứ biển các bạn nhỉ? Và tất nhiên là dịch vụ độc lạ Vũng Tàu này rất thu hút khách. Vì ngoài rửa xe, các đấng mày râu còn được rửa mát. (14) Cây phượng kỳ lạ. Nói đến cây phượng thì hẳn bạn nào mà không biết, bởi loài cây này gắn liền với những ký ức học trò, với những chiếc giỏ xe chở đầy hoa phượng đúng không nào? Nhưng cây phượng ở Vũng Tàu thì có điều gì khác lạ? Và bạn có nghe nói đến cây phượng Hai Lòng chưa? Cây phượng này được trồng gần cổng khu du lịch San Hô Xanh, đường Thùy Vân, thành phố Vũng Tàu. Điểm đặc biệt ở cây phượng này là sự phân chia độc đáo của cây. Một nhánh thì xanh tươi và không nở hoa, bên còn lại thì nở hoa đỏ rực rỡ. Nguyên nhân chính xác của sự khác lạ này do đâu? Vẫn là một câu hỏi chưa lời đáp đối với bất kỳ ai khi đến check-in. Theo bạn thì nguyên nhân do đâu? Hãy comment bên dưới phần bình luận cho mọi người tham khảo nhé. 13. Giếng phun nước. Trước đây mình đã làm clip về Đồng Nai và có giếng nước tự phun, nhưng độ cao của giếng rất thấp. Ngược lại ở Vũng Tàu, nếu nhìn vào giếng nước tự phun này, chắc ai cũng nghĩ đây là sản phẩm của nhân tạo, do bàn tay con người làm ra. Bởi giếng có độ phun cao lên tới 20 m, hoàn toàn không thể tin, nhưng nó lại có thật. Năm 2015, ông Nguyễn Văn Bảnh ở xã Đá Bạc, huyện Châu Đức, Bà Rịa Vũng Tàu đã thuê thợ đến khoan giếng với độ sâu 80 m. Khi độ sâu đạt đỉnh, thợ khoan rút ống thì nước phun lên xối xả. Nó bắn lên như vòi rồng, rồi cứ như thế phun mãi không ngừng, với chiều cao đến 20 m. Hiện tại thì nơi đây đã được một công ty tư nhân đầu tư xây khu du lịch. Nếu muốn tận mắt chứng kiến giếng nước kỳ lạ này, các bạn hãy xách ba lô lên đi ngay và liền đến Vũng Tàu là được chiêm ngưỡng nhé. 12. Dùng chung quan tài. Phong tục chết chôn hòm vô cùng độc đáo và có phần lạ lùng kỳ bí này được người làng biển Long Sơn truyền từ đời này sang đời khác. Vì người dân ở đây theo đạo ông Trần, người có công khai phá vùng đất này. Người theo đạo này quan niệm sống đồng tịch, đồng sàng, chết đồng quan, đồng quách. Chính vì ai cũng như vậy, nên cả làng chỉ có một áo quan để ở ngôi nhà lớn. Khi có người mất thì thỉnh áo quan về và chỉ được quan trong một ngày. Sau đó mang xác đi chôn, còn quan tài thì đem về để chỗ cũ, chờ đám tang mới. Mặc dù tục lệ này đúng là tiết kiệm thật, nhưng khi tưởng tượng cảnh đã có hàng ngàn thi thể từng nằm trong một chiếc quan tài, thì bạn có nổi da gà không? Nhớ comment cho mình biết trong phần bình luận nhé! (11) Mộ đôi xin số. Nói đến những địa điểm linh thiêng và huyền bí của vùng đất Vũng Tàu, không thể bỏ qua mộ đôi ở xã An Ngãi, huyện Long Thành. Ngôi mộ có từ năm 1977, là chứng tích về câu chuyện tình yêu bất diệt của một cặp trai gái quyết ở bên nhau dù bị gia đình phản đối. Nhưng kết cục của cả hai đã tìm đến cái chết để giải thoát. Họ được chôn cùng nhau và được cho là rất linh thiêng. Nhiều người đã trúng số sau khi đến mộ cầu xin phù hộ. Còn những cái bàn ghế đá đây là có những người ta trúng số, nó thẳng luôn là ta cúng dường. Để ta vô đây ta ngồi nghỉ. Mấy cái bàn này là bà con trúng số lên đây cúng dường. Đây là một cái ngôi mộ mà bà con cho rằng là rất là linh thiêng. Vì thế mọi người đến đây cầu cơ xin số rất là nhiều luôn nè.
Và cũng có những câu chuyện khi mà bà con đến đây sinh số rất là nhiều, thầu đề trúng riết chịu không nổi, vì thế mướn thầy Pháp, thầy Bùa đến đây để trấn yểm cái ngôi mộ đôi này luôn. Mộ đôi linh thiêng tới mức nhiều người tìm tới xin số và không ít người trong số đó đã đổi đời. Nếu có dịp đến với địa danh này, các bạn hãy thử xin xem mình có trúng được số không nhé. Mười, ngôi làng không đám cưới. Ngoài phong tục dùng chung một quan tài, chuyện trai gái dựng vợ gả chồng ở làng biển Long Sơn cũng rất khác so với thiên hạ. Bởi ở đây không bao giờ tổ chức lễ cưới hỏi cũng như rước dâu, phục rễ gì. Nếu bạn muốn cùng nhau xây dựng hạnh phúc trăm năm, chỉ cần sắm chút lễ trầu cau, rồi mời gia đình hai bên đến nói chuyện, thế là xong. Bà con, họ hàng lối xóm có thể mang bánh, trái cây đến chúc phúc, chứ tuyệt nhiên không có cái vụ liên hoan tiệc tùng, cả hát nhảy múa gì đâu nhé. Kỳ lạ hơn nữa là bạn cũng không được quyền chọn ngày thành hôn, vì từ xưa đến nay, hàng ngàn cặp vợ chồng ở Long Sơn chỉ toàn cưới vào động phòng hoa chúc trong một ngày cố định là ngày 1 và ngày 16 hàng tháng theo lịch âm mà thôi. Chiến, con đường bí ẩn. Có lẽ như bạn đã đi Vũng Tàu rồi, nhưng không biết các bạn đã đến miếu Hòn Bà chưa nhỉ? Đây là một trong những địa điểm du lịch nổi tiếng ở Vũng Tàu. Ngôi miếu nằm trên đảo Hòn Bà, một hòn đảo 4 bề là nước và những bãi đá ngầm thuộc khu vực bãi sau. Hẳn là các bạn nghĩ để ra miếu thì phải đi thuyền, nhưng có một con đường bí ẩn có thể đưa bạn ra miếu bằng cách đi bộ, theo một nguyên tắc kỳ lạ nào đó của tự nhiên mà các nhà khoa học chưa lý giải hết được. Thì mỗi tháng, biển Vũng Tàu sẽ tự tách ra làm đôi 2 lần, để lộ ra lối đi len lỏi giữa bãi đá sắc nhọn dẫn từ bãi sau ra Hòn Bà, và bạn có thể dạo bước trên con đường độc đáo dài khoảng 200 mét này để qua lại giữa đất liền và đảo. Nghề tìm vàng bãi biển. Nói đến nghề tìm vàng thì trước đây bạn phải đi vào những bãi đất đá trong thâm sơn cùng cốc. Nhưng nay bạn chỉ cần đi đến những bãi biển ở Vũng Tàu thì có thể đại cát tìm vàng. Bạn chỉ cần mang theo một ít công cụ như máy ra tìm kim loại, một cái xẻng là có thể hành nghề. Theo những người thợ tìm vàng trên bãi biển chia sẻ, mấy ngày lễ thì làm ăn được lắm. Hôm nào trúng đậm thì tìm được dây chuyền, lắc chân, lắc tay vàng mà du khách đánh rơi, bán xương xương cũng vài triệu. Nhưng có hôm thì cũng về tay không. Đôi khi tìm được món trang sức tưởng không có giá trị nhưng lại quý hơn vàng ròng. Vì khi trả lại chủ nhân thì được thưởng công rất hậu hĩnh. Thế mới biết nghề này cũng cần may rủi các bạn à. Bảy, bí ẩn về con tàu ma. Dân Vũng Tàu xưa đều biết đến con tàu bị mắc cạn ngay mũi Nghinh Phong. Con tàu ấy được dân Vũng Tàu gọi với cái tên trìu mến là con tàu ma. Thật ra chả có ma nào ở đây cả. Con tàu ấy tên là Loniskay của Hy Lạp, một tàu giao thương bị va phải đá ngầm và mắc kẹt ngay bãi sau của Vũng Tàu. Sau đó, họ có gọi người đến sửa chữa và tìm cách kéo về, nhưng không được nên bỏ đó luôn. Và con tàu ấy nằm ngay bãi sau từ năm 1968 đến năm 1990. Xét thấy việc ảnh hưởng đến môi trường do nó bị rỉ sét quá nhiều, nên Ủy ban Nhân dân tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu mới cho tháo dỡ con tàu bán sắt vụn, nên giờ cái tên con tàu ma chỉ còn là dĩ vãng. 6. Nhà chú Hỏa. Căn nhà này nằm trên ngọn đồi có diện tích hơn 6.000 m², được xây dựng theo kiến trúc cổ điển của Pháp. Đây là một trong 30 căn nhà trải rộng trên khắp Sài Gòn, chợ lớn, gia đình của ông Hứa Bổn Hoa, thường gọi là chú Hỏa. Ông xây dựng tòa lâu đài này làm khu nghỉ dưỡng cho gia đình, nhưng lại trở thành nơi dưỡng bệnh và chút hơi thở cuối cùng của cô con gái mình. Cũng từ đây thì tòa lâu đài bắt đầu được đồn thổi, với nhiều giai thoại rùng rợn về con ma nhà họ Hứa. Tuy chưa ai thật sự nhìn thấy con ma ra sao, nhưng mấy lời đồn với tiếng hú trong lâu đài vọng ra, rồi những bóng trắng lượn qua lượn lại trên cây, trên mái nhà, làm cho người dân nơi đây không ai dám bén mảng đến. Kỳ lạ hơn là sau 3 lần trùng tu để làm khách sạn thì nó vẫn ế và phá sản. Chuyện tâm linh thì nhiều khi không tin cũng không được các bạn à. Năm, nhà giác vàng. Căn biệt thự Vàng Thiện Soi là một trong những địa điểm được nhiều người nhớ đến khi nói đến Vũng Tàu. Công trình rộng hơn 3.000 m², được xây dựng trong suốt 2 năm. Chủ căn biệt thự này là ông Lê Thái Thiện, một đại gia nước tiếng ở tỉnh này. Bề ngoài căn nhà tuy được sơn màu vàng, nhưng các chi tiết bên trong như tường, trần nhà, cột nhà, đèn trần và một số chi tiết khác đều được dát vàng 24K.
Không ai biết tổng số vàng được ốp vào căn biệt thự là bao nhiêu, nhưng chỉ riêng 5 con gà trống được đúc bằng vàng là đã có giá tới 4 tỷ đồng. Dù giàu có như vậy, nhưng ông Lê Thái Thiện lại vướng vào lao lý vì có liên quan đến việc cho vay nặng lãi và là một trong những đại gia Việt bị bắt khi đang ở trên đống tiền, làm bao người phải sốc nặng. 4. Đại gia Vũng Tàu. Khác với cách chơi của những đại gia nơi khác, đại gia Vũng Tàu không đốt tiền vào siêu xe hay du thuyền, mà lại vung tiền vào việc xây nhà vàng hoặc mua những thứ không giống ai. Điển hình như đại gia Lê Ân, ông đã bỏ tới 6 tỷ đồng để mua một chiếc giường cho cô vợ trẻ thứ 6, kém mình 55 tuổi. Đây là một trong 60 chiếc giường được sản xuất trong năm 2012 để mừng 60 năm trị vì của nữ hoàng Anh. Và mức giá siêu khủng của chiếc giường là do nó được sản xuất hoàn toàn thủ công với sự góp mặt của 700 nghệ nhân tay nghề cao. Bên cạnh đó là các nguyên liệu đặc biệt như len mông cổ hay lông đuôi ngựa xoanh ở khu vực Mỹ Latin. Và điều kỳ lạ hơn nữa là vì đại gia này mua giường tặng vợ nhưng lại không để ngủ mà lại dành cho khách tham quan. 3. Rết biển. Ở những vùng biển khác, bạn sẽ hiếm khi chạm mặt với loài vật này, song ở Vũng Tàu thì nó xuất hiện đầy ra đó. Và mỗi lần xuất hiện còn kéo cả bầy cả lũ đánh chiếm cả biển của người ta. Thật ra thì đây là một loài sâu biển, chúng có hình dáng bên ngoài gần giống với con rết và có cơ chế gây ngứa bằng lông giống như con sâu. Khi chạm phải rết biển, nhất là ở các vùng da mỏng, nhạy cảm, bạn có thể bị rộp. Đối với những người dễ bị dị ứng thì tình trạng có thể trở nên nặng hơn, phải vào viện xử lý. Vì vậy trong trường hợp gặp loài này, tốt nhất bạn không nên chạm vào, nhất là khi đang bơi. 2. Nước suối Suối Bọt. Hình ảnh con suối Dao Kèo tại thị xã Phú Mỹ, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu hẳn làm như bạn nghĩ mình đang lạc ở một quốc gia nào đó có tuyết. Khi nước suối trong tình trạng nổi bọt trắng cao hơn 1 mét nhưng rất kỳ lạ. Nhìn từ xa thì trông rất lạ mắt, nhưng đến gần nó có thể làm bạn bị ung thư mũi do mùi hôi thối bốc lên từ con suối. 1. Ngôi nhà lộn ngược. Ai đang có kế hoạch du hí Vũng Tàu thì ngôi nhà lộn ngược là một địa chỉ không thể bỏ qua. Nếu bạn lo lắng lộn ngược kiểu này thì làm sao đi vào bên trong? Thực ra người ta thiết kế lạ vậy thôi, chứ bạn có thể đi đứng bình thường. Nhưng khi vào bên trong, có thể bạn sẽ phải cảm thấy hơi bị sốc khi mọi thứ đều nằm hết trên đầu mình, từ tủ lạnh, máy giặt, giường tủ, kể cả chiếc bồn cầu. Dù có hơi ghê ghê, nhưng không thể phủ nhận, ngôi nhà là một sự khác lạ đặc biệt, làm nên thương hiệu riêng của Vũng Tàu. Và nếu là một người thích sống ảo, ngôi nhà lộn ngược sẽ giúp bạn có những bức ảnh vô cùng lạ mắt, như đang bị treo lơ lửng trên không trung, hay đang bị dính trên trần nhà một cách khó tin. Điểm độc lạ nào ở Vũng Tàu làm bạn ấn tượng nhất? Nếu có gì bạn muốn check-in địa điểm nào nhất, hãy comment câu trả lời của bạn cho mình biết nhé. Xin chào và hẹn gặp lại!